Sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 6. Sau khi đồng ý với yêu cầu của ông già, Rokan được ông dẫn vào trong một đường hầm phía dưới khu huấn luyện. Vừa đi cậu vừa nghĩ lại lời ông ta đã nói. Thứ gọi là đẳng cấp cao trong lời ông già nghĩa là gì vậy? Có thể đó là chức nghiệp ẩn hay một kỹ năng cao cấp nào đó. Còn đang suy nghĩ thì ông già đã kêu hai người dừng lại. Nhìn vào nơi ông ta dẫn mình đến, vẻ mặt của Rokan như người bị táo bón lâu ngày. Chỉ thấy một mật thất được xây từ đá khối hiện ra, bên trong là mấy con hình nhân bằng đá đang đứng chờ hai người. Trên người chúng một khối ngọc lớn được khảm sâu vào ngực. Chỉ vào mấy con hình nhân, ông già hồ hởi nói: đây là khu tập huấn nâng cao, chỉ dành cho những người được chọn thôi đấy. Cay cú khi hiểu nhầm ý ông ta, Rokan tỏ ra thất vọng cằn nhằn. Khốn khiếp, vậy ông nhắc tới đẳng cấp cao làm chi vậy? Đây chỉ là một khu tập với thiết bị khác thôi mà. Dẫn cậu vào trong, ông già giải thích. Không đơn giản là thiết bị khác đâu cậu nhóc. Lúc này Rokan cũng đã chú ý tới viên ngọc xanh gắn trên người mấy con hình nhân. Vừa bước vào, viên ngọc bỗng phát sáng, mà đám hình nhân cũng bắt đầu cử động như con người. Ông già giới thiệu. Chúng có thể tấn công và phản đòn, nên cậu cũng có thể chết nếu chưa đạt tới cấp 10 đấy. Muốn thử không? Ta cho cậu một lời khuyên nhé. Chỉ được thử một lần thôi đấy. Nhìn vào trong, Rokan trầm ngâm suy nghĩ một lúc. Cuối cùng thì cậu cũng quyết định, cười sảng khoái. Rokan nói với ông già. Có thể tôi sẽ bị hành, nhưng nhìn có vẻ vui nhỉ. Nói rồi cậu tiến vào căn phòng. Vừa bước vào trong, cửa chính lập tức đóng lại. Vận khí toàn thân, Rokan cẩn thận quan sát lũ hình nhân. Không báo trước, một con lao về phía cậu ta. Nhanh như cắt, nó tung chân đá một cú quét ngang người cậu, nhưng Rokan đã có chuẩn bị từ trước. Cậu cúi người xuống tránh thoát dễ dàng đòn đánh của con bù nhìn. Thu tay thành quyền, gầm lên một tiếng. Cậu giáng một cú đấm móc vào người con hình nhân. Con hình nhân đầu tiên vừa bị trúng đòn, ngay lập tức một con khác đã lao lên. Dùng thế sét đánh không kịp bưng tay, nó tung một quyền về phía cậu. Thuận đà, Rokan thu người lại đỡ đòn đánh của nó. Sau khi đỡ chiêu, dư lực của trọng quyền khiến cậu bị đẩy lui một khoảnh mới dừng lại được. Tuy không gây ra trọng thương, nhưng uy lực một quyền đó cũng làm tay của cậu tê dần. Nhìn lại thì thấy, đám hình nhân đều đã thủ thế chuẩn bị tấn công Rokan bất cứ lúc nào. Thay đổi bộ pháp của triệt quyền đạo, cậu cười nên thích thú. Mấy món đồ chơi này cũng khá mạnh đó chứ. Sau câu nói, Rokan vận sức bật nhảy lên khỏi mặt đất. Từ trên cao, dùng thế chim ưng vồ mồi, Rokan lao xuống lũ hình nhân. Thời gian trôi nhanh đến 5 ngày sau, cánh cửa phòng huấn luyện đặc biệt vẫn đóng kín kể từ khi Rokan bước vào. Lúc này đã bắt đầu chuyển động. Ở bên trong, một con hình nhân cơ thể đã bị tàn phá một nửa, run rẩy bò ra ngoài. Nhưng khi gần đến cửa, thì một bàn chân đã giẫm nát nửa phần thân thể còn lại. Kẻ giẫm nát con hình nhân đó chính là Rokan, người đã kiên trì ở trong phòng tập suốt 5 ngày qua. Giờ đây, anh đã đạt đến cấp 10 và tăng tất cả các chỉ số đến mức giới hạn của phòng tập. Nhưng tuyệt vời hơn nữa là danh hiệu mới, kiên định tuyệt đối, loại sử thi. Người đạt danh hiệu này sẽ kháng mọi hiệu ứng xấu nên tinh thần khi sinh lực dưới 5%. Đồng thời mọi chỉ số sẽ tăng 50%. Nhìn vào danh hiệu mới, Rokan cũng không khỏi hài lòng. Nhớ lại thời gian tập luyện với đám người gỗ vừa qua, người cứng cỏi như Rokan cũng phải dùng mình. Mỉm cười, cậu quyết định sẽ tiếp tục thực hiện kế hoạch tiếp theo. Tại thành phố Khờ Thon, một tòa nhà có phần cũ kỹ, được trang trí bởi đầu lâu và những chiếc sừng nhọn hoắt. Có vẻ công việc làm ăn ở nơi này không được thuận lợi cho lắm. Mặt trời đã đứng bóng mà vẫn chẳng có ma nào ghé qua. Đang ngủ ngon thì ông chủ bị tiếng đập bàn gọi tỉnh. Nhổm dậy nhìn gã thanh niên, ông khó chịu hỏi: Ngươi có biết đây là đâu không? Nhe hàm răng trắng cười với ông ta, Rokan đáp: Dĩ nhiên là biết rồi, đây không phải là hội Berserker sao? Thấy tên thanh niên đúng là đến tìm mình, ông chủ cười lớn: Cậu cũng hiểu biết đó con trai. Cầm trên tay con mộc chuẩn bị đóng dấu, ông nhắc nhở: Cậu nên nhớ là chỉ được thay đổi chức nghiệp duy nhất một lần thôi đấy. Gật đầu, Rokan khẳng định một lần nữa với ông ta. Nhanh chóng chức nghiệp chuyển nghề của cậu đã được thông qua. Bạn đã chuyển thành chức nghiệp Berserker. Sau khi chuyển nghề thành công, ông chủ cũng giơ nắm đấm lên chúc mừng cậu. Lập tức cấp độ của cậu lại quay về 1. Chỉ có chỉ số là vẫn giữ nguyên. Đem ra một đống vật phẩm, ông chủ hỏi Rokan: Đây là phần thưởng chuyển chức nghiệp, cậu hãy chọn lựa một thứ đi. Không do dự, cậu cầm lên một cây rìu. Nhìn thứ vũ khí mới, ánh mắt cậu chợt trở nên nóng bỏng. Cậu bắt đầu vung cây rìu trong tay mình nên múa thử. Chỉ thấy từng luồng gió rít nên khi chiếc rìu xoay tít trong tay. Thấy cảnh này thì lão chủ cũng lặng yên quan sát. Sau đó, cậu tiếp tục tung ra chuỗi combo với vũ khí mới. Đến khi kết thúc, một đoàn kình khí phát tán ra xung quanh khiến kẻ khác cũng phải thối lui vài bước. Nhìn thấy uy lực của đòn thế, ông chủ cũng phải đưa tay nên nể phục. Cười một cách thỏa mãn, cuối cùng cậu cũng có lại cảm giác năm xưa.
Trước khi chọn chức nghiệp cậu cũng khá đắn đo, vì khác với trước kia, Rokan giờ đã biết khá nhiều chức nghiệp ẩn và cách đạt được nó. Nhưng sau khi cân nhắc kỹ, cậu vẫn quyết định lựa chọn Berserker để cân hết lũ Ragnarok. Nghĩ lại, lớp nhân vật này sẽ được cộng thêm rất nhiều chỉ số trong những trận đấu quần chiến. Cộng thêm với kỹ năng hóa cuồng cũng buff một lượng sức mạnh không nhỏ. Đây là một chức nghiệp tuyệt vời với những người có chỉ số căn bản cao. Chính vì thế mà hắn đã không ngừng luyện tập với mấy tên hình nhân để nâng cao hết mức chỉ số của bản thân. Quan trọng hơn hết là chức nghiệp này rất hợp với tính cách máu chó của hắn. Nhìn vào chiếc rìu mới, Rokan bất giác mỉm cười khi nghĩ đến viễn cảnh sẽ chặt đầu tên Odin đáng ghét. Đứng một bên, ông chủ cũng thắc mắc. Ngươi chuyển chức nghiệp mà vui thế à? Còn chưa kịp nói gì thì bảng thông báo đã hiện lên. Trên con đường đi tìm ngọn gió mới, Hoang Phong, thứ đã thổi bay cả thế giới từ rất lâu về trước đã được tìm thấy. Hãy tìm những gì còn sót lại và thực hiện di mệnh của Phong Thiên. Nhiệm vụ đầu tiên, hoàn thành khu tập huấn nâng cao với chức nghiệp đầu tiên, đã hoàn thành. Nhìn vào bảng thông báo, Rokan cũng ngạc nhiên vì mình vừa nhận được một nhiệm vụ ẩn có tên Hoang Phong. Vậy là nhân vật chính đã bước những bước đầu tiên trên con đường trong thế giới The Lord. Anh ta sẽ làm gì tiếp theo? Nếu bạn lần đầu đến với kênh, hãy bỏ chút thời gian để đăng ký và ấn chuông thông báo giúp mình. Còn bây giờ hãy cùng đến với sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 7. Sau khi hoàn thành xong việc đổi chức nghiệp, ngay sau đó Rokan liền đến ngân hàng Aerox để vay tiền. Vừa vào trong anh chàng đã hô lớn. Cho tôi vay khoản lớn nhất có thể đi cô em. Nhìn thấy thái độ nóng vội của anh bạn, cô nhân viên ngân hàng cũng có phần bất lực. Vâng thưa quý khách, với điều kiện của anh có thể vay nhiều nhất là 30 đồng bạc và lãi suất 3% một tháng. Sau khi vay được tiền, Rokan nhanh chóng quay trở lại hội Berserker. Vừa gặp chủ hội cậu đã hét lớn. Mau đưa cho tôi tất cả sách kỹ năng của Berserker chức nghiệp đầu tiên nhanh lên. Nhìn độ chịu chơi của anh bạn trẻ, ông chủ cũng có phần bất ngờ. Bạn đã học được dìu thuật và 4 kỹ năng khác. Dìu thuật, bạn có thể vung dìu một cách thành thạo. Độ thông thạo kỹ năng càng tăng, tốc độ và khả năng tấn công sẽ tăng theo. Độ thông thạo hiện tại 0%, cấp độ, tân thủ, khả năng tấn công, tăng 70%. Tốc biến, cấp 1, bạn có thể di chuyển nhanh trong 3 bước, độ chính xác tăng 110%. Đả kích, cấp 1, đòn tấn công tiếp theo sẽ mạnh hơn bình thường. Sức mạnh và độ chính xác của đòn kế tiếp tăng 110%. Tiếng gầm xung trận, cấp 1, khiến đối phương hoảng sợ bởi tiếng gầm điên cuồng. Hóa cuồng, cấp 1, thiêu đốt sinh lực bản thân để tạo ra sức mạnh khủng khiếp. Nhìn bảng thông báo, Rokan có chút trầm ngâm. Thấy vậy ông chủ liền hỏi cậu. Có chuyện gì à? Quay lại nhìn ông chủ do dự một lúc, cuối cùng cậu cũng mở lời. Ông có biết gì về Hoang Phong không? Nghe vậy, ông chủ cũng không cung cấp thêm cho cậu bất cứ thông tin gì. Sau khi rời khỏi công hội chức nghiệp, cậu lang thang đến đài phun nước để suy nghĩ về nhiệm vụ ẩn vừa nhận được. Sau khi đọc đi đọc lại nhiều lần thông tin nhiệm vụ, cậu vẫn không thể biết thêm thông tin về thứ gọi là Hoang Phong. Dù đã hỏi một số người khác, nhưng tất cả đều không biết gì về thứ đó. Hơn nữa, ngay cả khi cậu trở thành người chơi xếp hạng 1 trước kia, cậu vẫn chưa từng nghe bất kỳ điều gì về nhiệm vụ đó. Tức giận vì mãi không tìm ra manh mối, cậu bắt đầu nóng giận với cái nhiệm vụ chết tiệt này. Tuy phần thưởng nhiệm vụ ẩn khá hấp dẫn, nhưng cậu cũng đành ném nó qua một bên. Mở cửa sổ trạng thái, cậu kiểm tra lại toàn bộ chỉ số của mình một lần nữa. Sau khi đổi chức nghiệp, giờ chỉ việc chăm chỉ cày level nữa là xong. Nhìn vào bảng chỉ số, Rokan cân nhắc có nên thực hiện luôn kế hoạch thăng cấp như điên mà mình đã vạch ra hay không. Thời gian sau, mọi người đi qua khu vực đài phun nước đều chú ý đến một dòng thông báo. Địa điểm, rừng khắc nghiệt, đang tìm một kỵ sĩ hộ tống tôi đến trại óc. Phần thưởng, 15 đồng bạc. Chờ mãi mà vẫn chưa có ai đến nhận quest. Đang chán nản thì một giọng nói cất lên. Có phải ngươi cần người hộ tống đến trại óc không người anh em, ta sẽ giúp. Quay lại nhìn thì một tên to lớn với bộ giáp sáng loáng đang đứng trước mặt cậu. Hắn nói tiếp. Nhưng ta muốn được trả công trước. Nhìn gã đó một hồi, ánh mắt cậu nhận ra có gì không đúng. Cuối cùng Rokan cũng cất tiếng hỏi. Ngươi đi một mình à? Cấp của ngươi là bao nhiêu? Ta cấp 25, chức nghiệp, hiệp sĩ trọng giáp. Xua tay, Rokan đuổi hắn. Một mình thì không tin tưởng được, đi chỗ khác đi. Đưa ra chiếc phù hiệu hắn giới thiệu. Nhìn đi, đây là chiếc phù hiệu chiến binh óc đấy. Ta đã tự tay giết chết một con nên mới nhận được thứ này. Nhưng Rokan vẫn không thèm quan tâm. Nếu chỉ giết được 1-2 con óc tuần tra ở rìa ngoài rừng thì không đủ đâu. Ta cần ít nhất 2 người trên cấp 30 để đến trại óc giữa rừng cơ, nên ngươi mau đi đi. Bị từ chối trước mặt những người chơi khác, tên kỵ sĩ tức giận nhìn cậu ta hằn học. Ngay lập tức hắn sử dụng tham chắc lên người cậu ta. Sau khi bị dính kỹ năng, trong vòng 5 phút sẽ không thể có hành động tự vệ,
thời gian có thể tăng nếu đối thủ kháng cự. Bị đối thủ chơi xấu, Rokan đã bắt đầu phát tiết cơn giận của mình. Nhưng tên kỵ sĩ lại cười nhạo cậu khi thấy Rokan mới ở cấp độ 1. Hắn mỉa mai anh ta. Hóa ra ngươi chỉ là tên nghiệp dư mới đổi chức nghiệp thôi à? Trình không bằng ai thì câm và cút đi trước khi ta nổi giận. Tức giận cực điểm, Rokan hỏi lại hắn. Ngươi đang nói gì vậy, muốn chết à? Bỏ qua lời cảnh báo, tay hiệp sĩ vẫn tiếp tục khiêu khích anh chàng. Nở một nụ cười gằn khi gã mắng mình là tên cấp 1 tự phụ. Anh thách thức hắn. Vậy ngươi có muốn đánh cược không? Chúng ta sẽ đấu thử, nếu ai thắng sẽ được 15 đồng bạc. Nhìn anh ta như thể một tên ngốc, gã kỵ sĩ mắng anh là đồ điên. Đưa tay nên vẫy gã lại gần, Rokan cho rằng hắn chỉ là tên nhát chết to mồm mà thôi. Ngay lập tức tên kia đã đồng ý tham gia trận đấu. Một bức tường không gian ngăn cách hai người với những người chơi khác hiện lên. Tên hiệp sĩ dí mặt hắn vào gần Rokan gằn ra từng chữ. Xông lên đi, tên khốn tân thủ. Lúc này, Rokan cũng đã bắt đầu cảm thấy kích thích với trận đấu. Mà trong lúc đó, một nhóm 3 người chơi cũng vừa vặn đi ngang qua. Thấy đám đông đang ồn ào náo nhiệt cũng lôi kéo sự chú ý của họ. Nghe được có trận duel đang xảy ra, nữ phù thủy nói với kiếm sĩ. Duel ở đây sao? Chắc họ muốn tìm chết. Ở trong kết giới, Rokan lúc này cũng đang nhìn đối thủ thích thú. Hai bên lúc này vẫn chưa có hành động gì. Chỉ thấy khôi giáp và vũ khí tên kia đã bao phủ một tầng tử khí nhàn nhạt. Hắn sừng sững tiến đến Rokan như một trái núi. Không thấy cậu ta triệu hồi vũ khí, gã hiệp sĩ liền thắc mắc. Nhưng Rokan chỉ giơ ngón giữa lên với hắn. Bị một tên cấp 1 khiêu khích, tay hiệp sĩ lập tức giơ vũ khí nên tấn công. Một chùy bổ xuống, mặt đất đã vỡ một mảng lớn. Như đoán trước được công kích, Rokan dễ dàng lách người né tránh. Đánh hụt đòn đầu tiên, tên hiệp sĩ hét lớn một tiếng. Hắn liên tiếp quét ngang cây chùy về phía đối thủ. Nhờ kinh nghiệm sau vô số trận chiến, Rokan dễ dàng tránh thoát đòn tấn công của hắn. Công kích mãi vẫn không có hiệu quả, tay hiệp sĩ cuối cùng đã có chút bối rối. Quay lại thì đã thấy Rokan ở sát bên cạnh mình. Vung chùy hắn định nện cho anh một cú, nhưng đã bị anh chàng cho ăn một đấm vào mặt. Lực của cú đấm quá mạnh, khiến cho giáp đầu của hắn ta vỡ nát. Có được lực công kích mạnh như vậy, tất cả là nhờ quá trình luyện tập với bọn hình nhân. Cấp độ hiện giờ của anh ta chỉ là do reset chức nghiệp mà thôi. Chỉ số hiện tại của Rokan có thể so với một người cấp 50. Nói xong anh ta tung cú đấm quyết định kết thúc trận đấu. Bên ngoài, mọi người khi chứng kiến trận chiến cũng hoảng sợ trước chiến lực của anh ta. Đặc biệt là tay kiếm sĩ, hắn đã hoàn toàn khuất phục trước sức mạnh tuyệt đối. Trở lại trận chiến, sau khi lĩnh chọn một đòn vào bụng, bộ giáp của hắn đã bị Rokan phá hủy hoàn toàn. Dùng tay tóm lấy mặt gã, Rokan ấn gã lõm xuống mặt đất không chút lưu tình. Sau khi giải quyết xong tên kia, bảng chỉ số thực sự của cậu ta cuối cùng cũng hiện lên. Hết chương 7. Vậy là từng bước, nhân vật chính của chúng ta đã ngày càng mạnh hơn. Hãy cùng đồng hành với anh ta trong những chặng đường tiếp theo. Còn bây giờ, hãy cùng tiếp tục theo dõi sự trở lại của người chơi cấp SSS. Chương 8. Sau khi bị hạ gục trong trận duel, một dòng thông báo lập tức hiện lên. Người chơi Baikan đã bị hạ gục. Bạn đã chết trong trận đấu tay đôi. Bạn sẽ bị mất 15 đồng bạc. Người chơi Rokan đã thắng. Bạn sẽ nhận được 15 đồng bạc. Ở bên ngoài người xem cũng đang bàn luận hăng say về trận đấu. Cậu có thấy cách hắn hạ gục tên kia bằng tay không? Hình như hắn chỉ mới cấp 1 thôi đấy. Bộ hắn dùng hack à? Sau khi thử sức mạnh của mình với tên kia, anh thầm đánh giá thực lực của mình cũng gần đủ để đi vào trại óc. Nhưng vấn đề bây giờ là làm sao để đến đó một mình. Còn đang phân vân thì có một giọng nói cật lên. Tôi làm phiền một chút được không ạ? Quay lại nhìn về phía giọng nói, kẻ vừa đến là 3 người chơi tình cờ chứng kiến trận đấu của Rokan vừa diễn ra. Anh chàng kiếm sĩ lập tức hỏi, anh có phải muốn tìm người hộ tống đến trại óc hay không? Chỉ tay lên bảng thông báo, Rokan hứa sẽ trả công đầy đủ cho bọn họ. Tuy bọn họ chưa từng đến đó, nhưng 3 người vẫn thường hoạt động tại những khu vực gần ấy. Biết được ý định của Rokan, cả 3 mời anh cùng nhập hội với bọn họ. Thấy vậy, Rokan bèn hỏi cậu ta cấp độ bao nhiêu. Không ngần ngại cậu trai trẻ giới thiệu mình cấp 35, còn 2 người đồng đội đều đạt cấp 32. Nghe vậy mắt Rokan bắt đầu đánh giá bọn họ. 2 người này cấp độ cũng ổn. Tổ đội của họ cũng khá cân bằng khi có một người gây đam, một dealer và một healer. Nhận định những người này phù hợp với nhiệm vụ. Anh đồng ý đưa tiền nhưng chỉ muốn họ đưa mình đến cổng trại, chứ không tham gia nhập hội. Rokan thỏa thuận sẽ đưa trước 10 đồng bạc, trên đường đi anh sẽ không tham gia đánh quái, và tất nhiên cũng không nhặt những trang bị rơi ra từ đó. Sau khi thành giao, nhóm người bắt đầu tiến vào rừng khắc nghiệt. Trong khi Rokan có vẻ ung dung, thì 3 người lại khá căng thẳng. Đột nhiên, tay kiếm sĩ ra dấu dừng lại. Trước mặt họ là một tháp canh của bọn orc. Quay lại, anh cảnh báo đồng đội của mình đã đến địa phận của bọn chúng. Mọi người phải cảnh giác với bọn lính tuần tra.
Nhìn ba người như những kẻ ngốc, Rokan hỏi kiếm sĩ. Vậy từ đây ta sẽ làm gì? Đưa tay về phía hồi máu sư, kiếm sĩ yêu cầu. Rose, cô đưa cho tôi thứ đó đi. Lập tức cô gái vội lục tìm trong túi của mình. Sau khi nhận vật phẩm mà cô gái đưa, kiếm sĩ vận sức ném về phía một khu đất trống gần đó. Một miếng thịt tươi lập tức rơi xuống. Chỉ ít phút sau, miếng thịt đã thu hút sự chú ý của hai tên orc tuần tra. Nhìn miếng thịt, hai tên này cũng lưỡng lự một lúc. Nhưng cuối cùng chúng cũng không thể cưỡng lại mùi thịt. Tiến lại gần, hai con orc tự đánh giá. Có thể là tên nào đó của đội đi săn làm rớt. Từ trong bụi cây, nhóm của kiếm sĩ cũng bắt đầu phân công hành động. Chỉ thấy ba người lẻn ra phía sau chúng. Trong lúc hai tên kia đang thưởng thức bữa ăn, cả nhóm đã thành công vượt qua trạm gác. Lúc này, Rokan cũng phải thay đổi suy nghĩ về những đồng đội mới. Sau khi đào thoát khỏi tháp canh, họ lại tiếp tục cuộc hành trình. Nhưng càng tiến sâu vào rừng, tần suất xuất hiện của bọn orc lại càng tăng. Sau khi chạm trán với mấy trạm gác nữa thì cuối cùng họ cũng đến trại của bọn chúng. Nhìn vào lỗ hổng duy nhất của hàng rào, họ chợt nhận ra gần đó có một tên orc đang canh giữ. Cả bọn liền bàn nhau phương án hành động. Không còn cách nào khác, kiếm sĩ đành cất lời nhờ vả nữ phù thủy. Vậy phải dựa vào cô rồi, Elfie. Sau khi nhận lời, cô bắt đầu đọc chú ngữ. Chỉ thấy từ cây gậy của cô, một đoàn lân tinh bắt đầu xuất hiện. Sau đó là một pháp trận rộng khoảng nửa mét đột ngột hiện lên cây gậy của cô ta. Sau khi pháp trận xuất hiện, kiếm sĩ cũng bắt đầu hành động. Con orc canh gác lúc này cũng đã phát hiện ra có điều gì không ổn. Nó vừa định quay lại thì đã thấy kiếm sĩ lao tới. Vừa định lên tiếng cảnh báo cho đồng bọn thì đột nhiên miệng của hắn bị dính bùa câm nặng. Còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra thì nó đã bị trúng chiêu của kiếm sĩ. Chỉ nghe xoẹt một tiếng, nửa đầu của con orc đã bị cắt. Kiếm sĩ vừa thu đao lại, cũng là lúc thân hình con orc đổ gục xuống. Cất đao vào vỏ, anh đưa tay ra hiệu cho Rokan có thể vào được. Thấy ba người bọn họ đã hoàn tất nhiệm vụ, anh bèn thanh toán nốt số tiền còn thiếu cho kiếm sĩ. Biết Rokan đi vào đó một mình, cô bé Heather bèn khuyên nhủ anh. Nhưng Rokan vẫn giữ nguyên quyết định của mình. Sau khi lấy được tiền, ba người ngay lập tức rời đi. Trên đường về, cô bé hồi máu sư và nữ phù thủy không ngừng thắc mắc, một kẻ như anh ta thì làm gì ở đó. Nhưng kiếm sĩ chỉ nói gọn lỏn. Anh ta không cần chúng ta phải lo đâu, cậu ta chắc chắn không yếu đến mức phải nhờ người khác gánh mình. Nữ phù thủy thấy kiếm sĩ đánh giá cao cậu ta như vậy thì cũng thắc mắc. Không quay đầu lại, kiếm sĩ hỏi cô ta tại sao Rokan lại yêu cầu đấu tay đôi với tên kia. Theo kể lại, chính tay hiệp sĩ kia đã dùng chiêu công kích trước. Theo luật anh ta có thể phản đòn lại như một cách tự vệ. Ngoài ra anh ta còn có thêm kinh nghiệm khi đánh bại tên đó. Lúc này hai người cũng nhận ra điểm vô lý. Bằng một giọng không đổi, kiếm sĩ giải thích tiếp. Có thể anh ta có lý do nào đó khiến anh ta chỉ có thể ở cấp 1 cho đến khi đến trại orc. Lúc này ở trại orc, bọn orc cũng đang rất ngạc nhiên khi chứng kiến một tên nhân loại lại nghênh ngang đi giữa trại của chúng. Đứng giữa bọn chúng, Rokan nhe răng cười thách thức. Hít một hơi thật sâu, anh hét lớn. Trong số các ngươi, có tên nào biết về danh dự của một chiến binh thì bước ra. Lập tức đã có một số kẻ tiến lên. Nhân loại như ngươi mà cũng biết đến danh dự của orc sao? Nở một nụ cười nham nhở, Rokan nghĩ đến một cách bí mật có thể đánh bại được lũ orc này mà đến nay vẫn chưa ai sử dụng. Nếu bạn hét lên đòi thách đấu với chúng giữa doanh trại, chúng sẽ chấp nhận lời thách đấu để bảo vệ danh dự. Nhưng mục đích Rokan đến đây không chỉ để thăng cấp. Thứ để tăng tiến nhanh chóng sức mạnh đó chính là đạt được những thành tựu bất khả thi và có được danh hiệu cấp huyền thoại. Phải biết, chiến đấu với bọn orc ở rừng khắc nghiệt, đó là một cuộc chiến vô cùng khó khăn và gian khổ. Nhưng nó cũng cho bạn phần thưởng rất lớn. Gầm lên sảng khoái, Rokan đưa ra lời thách thức. Trong số các ngươi, ai là mạnh nhất thì lên đây. Hết chương 8. Vậy là trận đấu tay đôi giữa Men và bọn orc chuẩn bị diễn ra. Anh sẽ nhận lại được gì sau trận chiến? Hãy cùng chờ đón trong những chương tiếp theo của bộ truyện.